mọi người nhà mình nào mà đang có ý định gọi là mua một con xe mà giá rẻ chỉ có vỏn vẹn hơn 5 củ khoai tí xíu thì đây là một mẫu xe điển hình đây của nhá. Xin được giới thiệu đến mọi người một em chiếc Lovo 5 phiên bản FI này. Con này thì nếu mà thời điểm đỉnh điểm của nó mà 2012, 2013 mọi người sở hữu em Lovo 5 này thì cũng khá là cũ rồi nhá. Thế thì Lovo 5 này thì mình sẽ đi bao quát dàn ngoài trước, mình sẽ vào phần chi tiết sau. Đăng ký biển số 61 Bình Dương N1 05442. Đó, biển số Bình Dương nhá, con này đời trên 2010 mấy nhá. Đó, Lovo FI này, Lovo 5 FI nhá. Xe rất là bốc luôn. Để nói với cái dàn ngoài mọi người xem này, cái quả lốp này rất là dày gai luôn nhá. Con này khách quay đầu lại mình thôi, phuộc rất là mới mẻ luôn này, khỏi cần suy nghĩ nhá. Đấy, phuộc RCB mới chịu cơ. Vì nói chung với một con xe mà giá chỉ có 5 củ khoai chút xíu thì những cái phần mà đôi ba chút tẩy xước này thì không thể nào mà tránh khỏi được rồi nhá. Nhưng mà đủ lại một cái giá anh để làm sao thì là sở ngay cho một chiếc Lovo 5 rồi. Con này phụ huynh nào mà đang có con em mình học thì có thể cân nhắc mình ngay luôn nhá. Bao ngon bao sướng luôn. Đó. Con này thì mọi người mua góp đi trước mình tầm 2 củ thôi nhận xe nhá. Đấy, không lấy nhiều, 2 củ nhận xe. Còn giá chính thức của em này là 8 đến 7 củ thôi. Đấy, 8 đến 7 củ khoai nhận có xe nhá. Đấy, chìa khóa Lovo đàng hoàng người ạ. Đó, Lovo nhá. Con xe này thì quá là ngon rồi. Đó. FI của người ạ. Máy móc thì nổ thầm thì một xuân luôn này. Xe nhưng mà đã có qua sử dụng cũng mười mấy năm rồi nhưng mà máy móc thì rất là cứng cáp luôn, khá là bốc nha. Đấy, đèn thì bóng đèn tàu này, đứng trên bóng đèn halogen. Khỏi cần suy nghĩ rồi. Rất là sáng này. Đó, đá pha, đá cốt đều ok hết nha. Khỏi cần phải lo rồi. Xi nhan thì khỏi bàn luôn này, trái này, phải này. Đó, khá là ok. Thì mọi người nào quan tâm đến mẫu Lovo 5 này thì hãy để lại cho bên mình một comment nhá. Cửa hàng mình nhà bao nợ xấu luôn nha. Đấy, xe rất đẹp nhá, khỏi cần bàn cãi rồi, quá bíp luôn.